Chờ ngày nắng lên CHAP14 Thượng Ninh sau khi biết chuyện Bạch Thủy có thai con của anh, những ngày sau đó là những ngày anh đấu tranh tâm lý với bản thân mình. Người mà Thượng Ninh yêu là Bạch Tố nhưng anh phải có trách nhiệm với Bạch Thủy, với con của anh. Thượng Ninh, em xin lỗi vì đến bây giờ mới nói với anh. Bạch Thủy vuốt ve bụng nhỏ, cô ta rất vui vì đứa nhỏ này đến thật đúng lúc, nó chính là báu vật của cô, giúp cô kéo Thượng Ninh quay về với mình. Bạch Thủy giả vờ yếu ớt, nếu anh không muốn có nó, em sẽ đơn thân nuôi con, chẳng sao cả. Thượng Ninh xoa trán, tình thế này anh cũng không muốn. Nếu như lần trước anh không say xỉn thì mọi chuyện đâu ra nông nổi này tùy em vậy. Câu nói đó của Thượng Ninh chứa đựng rất nhiều hàm ý, anh ta mau chóng ký vào giấy đăng ký kết hôn rồi đưa cho Bạch Thủy. Bạch Thủy như nắm được vàng, cuối cùng kế hoạch bấy lâu nay của cô đã thành hiện thực rồi. Không ngờ chỉ sau một đêm hạ thuốc kích dục vào nước giải rượu của Thượng Ninh mà cô đã thu được lợi ích quá lớn như vậy. Không những có được đứa bé trong bụng mà còn có được cả người đàn ông mà cô luôn thầm thương trọng nhớ. Bạch Thủy nhếch môi cười đắc ý. Bạch Tố, mày thua rồi, mày muốn đấu với tao sao? Đừng có mơ, cả đời này tốt nhất mày nên yên phận trong cái nhà thờ lạnh giá đó đi. Nếu mày ngoan ngoãn, tao sẽ niệm tình sau khi mày chết đi, sẽ cho cốt của mày được vào nhà từ đường. Cho mày được ở gần chú như tâm nguyện của mày, còn không, thì đừng trách tao. Thượng Ninh đến tìm Bạch Tố, lần này cô chịu ra gặp mặt anh cũng có hơi bất ngờ nhưng nỗi thống khổ trong lòng càng dâng cao khi thấy Bạch Tố từ xa đi đến. Bạch Tố vẫn như thế, vẫn bộ váy trắng như thiên thần, cô dựa vài cây gậy chỉ đường mà đến được nơi ghế đá quen thuộc. Ngồi cạnh nhau, mà hai người như ở xa hai thế giới. Thượng Ninh thở dài, hướng mắt lên bầu trời xanh thăm thẳm, nhắm nghiền đôi mắt lại. Anh vốn là một người mạnh mẽ và đầy quyết đoán nhưng tại sao vào giây phút như thế này anh lại cảm thấy dũng khí của mình đã trôi đi đâu mất rồi. Nhưng chuyện gì đến cũng phải đến, anh đành phải đưa ra quyết định của mình. Anh không cần phải nói gì cả, em hiểu mà. Em chúc anh và chị 200 năm hạnh phúc, hai người phải sống thật vui vẻ đấy nhé. Bạch Tố mỉm cười, cô giơ bản chữ nổi trước mặt anh, chặn ngang những lời anh định nói ra. Bạch Tố hiểu, tình cảm của mình và Thượng Ninh mãi mãi là một thứ tình cảm có duyên mà không có phận, đó chính là một loại tình yêu không có kết cục tốt. Cho nên giữa anh và cô trước đây chưa từng có một lời hẹn ước nào để bắt đầu, thì giờ đây kết thúc cũng nên trong im lặng như thế. Và anh cũng hạn chế đến đây lại, nên dành nhiều thời gian cho chị hai và đứa bé. Cô đau khổ khi phải nói ra những lời này, nhưng mà, đành như vậy thôi. Tố Tố, anh vẫn sẽ đến thăm em, như một người em gái. Tim Thượng Ninh như thắt lại, anh nói đến hai từ em gái mà lòng anh đau lắm. Số phận đã đẩy họ ra xa, quá xa rồi. Không cần đâu, em ở đây một mình quen rồi. Cũng không muốn phiền anh chị và ba mẹ. Với lại, Bạch Tố ngập ngừng rồi viết tiếp, em cũng gần đi tu rồi, về sau sẽ không còn thường xuyên gặp người thân nữa. Chỉ mỗi năm một lần mới được gặp nhau thôi, đó là quy luật rồi. Hì hì, vậy sao? Bạch Tố gật đầu. Phải, cho nên, anh cũng đừng đến tìm em nữa nhé. Sau này hãy xem em là một nữ tu, hãy giữ quy tắc của một người theo đạo. Bạch Tố nói đến đây, cô liền cảm thấy không khỏe. Sực nhớ sáng nay chưa uống thuốc nên cô tìm cách dừng lại cuộc nói chuyện ở đây. Tố Tố, khi nào em mới gặp anh lần nữa? Thượng Ninh nói lớn khi thấy Bạch Tố xoay người rời đi, nhưng cô đi như chưa nghe thấy gì. Thượng Ninh, chúng ta sẽ chẳng bao giờ gặp lại nữa đâu. Đây là lần cuối cùng, em muốn nói lời tạm biệt với anh rồi.
Hãy sống thật hạnh phúc bên chị Bạch Thủy Anh nhé. Bạch Tố đặt tay lên ngực, cô siết lại, nơi này đau quá, cứ như các cơ trong lồng ngực đang bị xơ cứng vậy. Cô cố gắng hít thở thật sâu rồi thở ra, cứ như vậy để hô hấp trở lại bình thường. Nhưng chỉ sau khi cánh cửa phòng vừa đóng lại, Bạch Tố đã ngã xuống nền đất lạnh ngắt. Mái tóc đen dài phủ lấy gương mặt xanh xao như tàu lá của cô, máu từ mũi chảy ra mỗi lúc một nhiều. Bạch Tố đau đớn, cô cố gắng cầu cứu mọi người, nhưng miệng vẫn không nói tròn chữ nào cả, thanh âm dù gắng gượng vẫn không thốt ra được. Bạch Tố bất lực, đôi mắt từ từ nhắm lại, nụ cười nhẹ trên môi vẫn nở nhưng hơi thở của cô yếu dần rồi tắt hẳn. Hết C14.